Tới đây, khi căn phòng chỉ còn lại một mình bạn với bóng tối, hãy thử nhắm mắt lại. Hãy tưởng tượng bạn đang đi qua một hành lang dài của ký ức, mở cánh cửa căn phòng của những ngày ấu thơ. Hãy nhìn ngắm lại đứa trẻ ấy, đứa trẻ chưa từng mang trên vai gánh nặng của ngày mai. Đừng vội phán xét, đừng vội ép nó phải khoác lên mình bất cứ chiếc áo nào. Hãy chỉ ngồi xuống cạnh nó, mỉm cười và thầm thì: chào em, lâu quá rồi mới gặp lại. Biết đâu trong khoảnh khắc chạm mặt với bản thể nguyên sơ ấy, bạn sẽ tìm thấy một giọt nước mắt thật ấm, một sự bình yên mà đã từ rất lâu rồi bạn lỡ đánh rơi.